Có con đồng hồ mới review cho anh em nào. Ôi chết chết. Ta là 1 triệu phú đây. Ta có câu hỏi muốn dành cho con. Sau đây đồ nào là của con? A. Cái màu đen, B. Cái màu vàng, C. Cái màu cam và D. Cái nịt. Sao còn cái nịt? Đáp án của con là D. Bụt còn cái nịt. Chào anh em đã đến với kênh Lâm Smartwatch. Video này mình sẽ đánh giá về smartwatch mà màn đẹp, thiết kế khung thép sang trọng, giá chỉ 490k thôi. Đó là Zblade GTS Pro. Và mình sẽ có giveaway tặng 5 chiếc GTS Pro này cho 5 anh em may mắn. Và bây giờ mời anh em xem review của tôi. Zblade có khá nhiều smartwatch giá rẻ mà chất lượng cụ thể như là Zblade Ares mình mới review gần đây tạo sức hút cực lớn từ cộng đồng người dùng smartwatch tại Việt Nam. Thực sự bất ngờ khi gần đây Zblade ra mắt GTS Pro có mức giá rẻ hơn chỉ 490k. Trước đó phiên bản GTS cũng khá hot, có loa mic đàm thoại nhưng mà khung nhựa thiết kế kém sang hơn. Với phiên bản GTS Pro này có mức giá tương đương nhưng mà có thiết kế khung thép sang trọng. Rất tiếc lại bị lược bỏ không có loa mic đàm thoại. GTS Pro có thông số như sau: Bluetooth 5.1 nên là tiết kiệm pin cho điện thoại và đồng hồ hơn. Nhờ vậy nên là tuy dung lượng pin chỉ 200mAh nhưng mà thời lượng pin vẫn sử dụng trung bình lên tới 1 tuần. Màn hình HD IPS LCD có chất lượng khá. Ngoài ra có cảm biến vừa để soi đi đái, vừa đo được nhịp tim, đo SpO2 oxy bão hòa trong máu và có tới 24 môn tập luyện thể thao. Tiêu chuẩn chống nước là IP67 nên anh em hạn chế bơi lội, chỉ nên rửa tay hoặc là đi mưa nhẹ thôi. Link Shopee mua Zblade GTS Pro mình sẽ để ở dưới mô tả video nhé. Và nếu anh em muốn tham gia giveaway tặng 5 chiếc GTS Pro này, chú ý đọc kỹ ở mô tả video và bình luận ghim. Hộp của chiếc GTS Pro nhìn khá đẹp, mình sẽ không mất thời gian về phần mở hộp nữa. Máy mình đã lấy ra review từ trước rồi. Trong hộp thì sẽ có một cái tờ giấy slogan, sách hướng dẫn rất là dày, không có tiếng Việt, và kèm một cái dây sạc quốc dân. GTS Pro có 3 phiên bản màu sắc: màu vàng, bạc và đen. Giveaway thì mình sẽ tặng ngẫu nhiên 3 đen và 2 vàng. Về thiết kế thì kích cỡ của máy là 43mm, độ mỏng là 9,5mm và khung máy được làm bằng thép, đánh bóng lên nhìn rất là sang trọng. Nhưng mà trọng lượng nó rất nhẹ nhá, chỉ 45g thôi, đeo rất là thoải mái. Bên cạnh hông có một nút cứng. Nút này là làm dạng nhô nhẹ, cho nên là khi vận động hay là gập cổ tay này, làm gì đó thì không bị chạm nút nguồn. Sau máy thì cũng làm bằng nhựa thôi. Đây là cảm biến đo nhịp tim này, đây là vùng chân sạc. Dây đeo thì cực kỳ ngon. Đây anh em nhìn cái khóa dây này, làm bằng thép luôn và nhìn rất là xịn, giống như là dây của Apple Watch với Samsung ấy. Nhìn kỹ ở nút thì có thêm vạch đỏ khắc chìm, nhìn nó sang xịn hẳn lên. Mà thép bóng thì là rất là dễ bám vân tay với bám bẩn này. Về màn hình, GTS Pro có tấm nền IPS LCD. Zblade này họ nhấn mạnh là màn HD luôn. Kích cỡ màn hình hiển thị là 1,65 inch, độ phân giải là 240 x 295 pixel. Rất tiếc là màn hình này không cân xứng do viền dưới lại dày hơn so với 3 góc viền còn lại. Viền trên lại mỏng nhất và không đồng đều với hai viền bên trái, phải. Máy không có tính năng chạm sáng màn, chỉ có giơ cổ tay xem giờ hoặc là bấm nút nguồn thôi. Quan điểm riêng về màn hình, tuy có mức giá rẻ nhưng mà chất lượng hiển thị khá tốt, màu sắc đẹp tuy không quá rực rỡ, độ sáng hiển thị ngoài trời rất là ok nên là dễ xem giờ kể cả là nắng gắt. Màu đen không sâu cũng là điểm yếu chung của màn IPS và TFT LCD. Điểm trừ là viền màn hình không cân xứng, viền dưới lại dày cho nên là không phù hợp xài các mặt đồng hồ có background sáng màu. Ngoài ra thì kính màn hình rất bám vân tay. Về giao diện, vút từ trên xuống là thanh trạng thái, tình trạng pin, tình trạng kết nối, tìm điện thoại, chỉnh độ sáng. Thông tin của máy, vào cài đặt. Trong cài đặt thì chỉ có chỉnh độ sáng này, tắt máy này, reset và thông tin máy thôi. Con này thì giao diện rất là đơn giản. Vuốt từ phải sang, vừa là widget vừa là giao diện ứng dụng luôn. Hoạt động hàng ngày, theo dõi nhịp tim, đo huyết áp, đo SpO2, theo dõi giấc ngủ, khiển nhạc. Đây là các chế độ tập luyện thì nó sẽ có 24 môn tập luyện khác nhau. Máy thì không có GPS. Coi qua về giao diện tập luyện xíu nè. Rất là đơn giản, chỉ có bước chân này, quãng đường, nhịp tim,
Một vài môn tập luyện khác thì có thêm calo tiêu hao thôi. Thời tiết. Thông báo, chút nữa thì mình sẽ nói chi tiết sau. Stopwatch. Tìm điện thoại. Vào cài đặt. Vuốt quyết gượt này hoặc là thanh trạng thái rất là mượt mà. Giữ ly vào mặt đồng hồ để đổi mặt. Có 5 mặt mặc định và một mặt cài từ kho mặt đồng hồ. Anh em có thể tùy biến theo ảnh cá nhân này. Vuốt từ dưới lên để đọc thông báo. Mình thấy có một vài vấn đề. Thứ nhất là nếu có nhiều thông báo thì vuốt hơi bị lag. Thứ hai là phông chữ rất nhỏ, khó đọc. Đấy, bị lỗi cách chữ này, ngắt chữ xuống dòng. Thứ ba nữa là không hiển thị được nội dung dài, chỉ khoảng 3-4 dòng là bị 3 chấm rồi. Còn đây là thông báo từ Zalo kết nối với điện thoại iPhone thì nó không hiển thị tên ứng dụng Zalo. Còn kết nối với điện thoại Android thì hiển thị tên ứng dụng Zalo bình thường. Test thử thông báo đến xem là có sáng màn hình không nào. Ok luôn. Thông báo cuộc gọi. Ui, delay 2 đến 3 giây và mình thấy mức rung nó khá là yếu. Nếu mà anh em bấm ở đây thì nó không từ chối luôn đâu, mà sẽ phải cần setup thêm. Ở trong app kết nối trong mục này, bật thêm cái này lên mới có từ chối cuộc gọi. Giữ ly vào để từ chối cuộc gọi. Để kết nối với điện thoại iPhone và Android, em sẽ tải app GloryFit về. Giao diện kết nối trên iPhone, em xem góc bên trái. Đây là hoạt động hàng ngày của mình. Tập luyện thể thao, em chọn ở đây thì nó sẽ hiển thị luôn cái phần tập luyện ở trên đồng hồ. Tiếp theo đây là quản lý đồng hồ. Đầu tiên là kho watch face. Hiện tại thì mình thấy có 18 mặt đồng hồ thôi. Đây là những mặt mình tải về này. Đây là mặt tùy biến theo ảnh cá nhân. Đây là theo dõi nhịp tim, thông báo cuộc gọi, thông báo tin nhắn này, thông báo ứng dụng thì anh em có thể chọn thêm nếu mà muốn thông báo Zalo hoặc là các thông báo ứng dụng khác. Ngoài ra thì có nhắc nhở đứng lên ngồi xuống này, đặt báo thức này, giơ cổ tay xem giờ này, không làm phiền. Về các cảm biến theo dõi sức khỏe, đầu tiên là theo dõi nhịp tim. Mình đeo cả ngày hai thiết bị Garmin và GTS Pro thì cho biểu đồ rất là tương đồng nhau. Nhịp tim nghỉ ngơi và nhịp tim cao nhất thì GTS Pro chỉ chênh 3-4 nhịp. Đối với SPO2 thì có vẻ như là không chính xác lắm. So sánh thấy GTS Pro luôn ra chỉ số 98 đến 99%, trong khi Garmin chỉ 95%, mà thời gian đo mình cũng trong trạng thái mệt mỏi nhẹ. Về đo bước chân, mình test chạy xe máy 2 cây đã bị nhảy 60 bước. Mình đeo cùng với Garmin so sánh một vài ngày thì có sự sai lệch cao hơn 1.000 đến 1.500 bước luôn. Tiếp theo là theo dõi giấc ngủ, thời gian ngủ sai lệch nhưng mà thời gian thức giấc lại chính xác. So sánh với Garmin thì cũng chênh lệch các chỉ số ngủ sâu, ngủ nông, thức giấc. Mình thấy là nếu mua GTS Pro để theo dõi sức khỏe là không hợp lý, bởi bước chân hay là theo dõi giấc ngủ sai lệch. SPO2 thì báo ảo, nhưng mà được cái thì theo dõi nhịp tim lại ổn. Các vấn đề khác như là cảm biến giơ cổ tay xem giờ chỉ ở mức trung bình, màn hình đôi khi có độ trễ hiển thị và thỉnh thoảng giơ cổ tay không hiển thị màn hình. Anh em cần phải giơ tay xem giờ dứt khoát thì máy rất ok. Khoảng cách kết nối mình test cho đồng hồ đi xa khỏi điện thoại thì tối đa nhận khoảng 10 đến 15 mét. Kết nối ổn định và có tự động kết nối lại trong phạm vi kết nối. Thời lượng pin thực tế sử dụng mình dùng trong một tuần thì với mức dùng của mình có một ngày 4 năm thông báo cuộc gọi, thông báo ứng dụng xấp xỉ 30 lần. Để độ sáng màn hình tối đa thì pin trụ được khoảng 3 ngày. Nếu anh em mà sử dụng tần suất thông báo ít hơn hay để mức sáng đủ nhìn thì pin sẽ tốt hơn. Đánh giá cá nhân của mình về Zblade GTS Pro với những anh em mà không quan trọng về theo dõi sức khỏe, chỉ cần đeo nhận thông báo, thiết kế đẹp, sang, giá rẻ chỉ 490k thì mua quá là hợp lý. Ưu điểm là có màn hình ở mức khá, có mặt tùy biến theo ảnh cá nhân, thời lượng pin đủ xài, dây đeo cũng ngon. Tuy vậy vẫn có vài nhược điểm hơi khó chịu như là phone thông báo nhỏ khó đọc, cảm biến bước chân kém. Anh em có ý kiến gì khác hãy comment để anh em cùng thảo luận nhé. À mà nhớ tham gia giveaway thử vận may trúng 5 chiếc GTS Pro này. Nếu thấy kênh mình hữu ích hãy like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn anh em đã xem và theo dõi kênh của mình.